Mến chào các bạn, chúng ta lại gặp nhau tại 5 phút bí thuật bóng bàn. Hôm nay thì mình sẽ đi sâu hơn về cách chống rơi lớp bóng bổng hiệu quả tức thì. Và bí thuật của tập này đó là cách biến hóa lực và điểm rơi. Ok, vô nha. Đầu tiên chúng ta sẽ quay ngược lại vào quá khứ. Vào năm 2005, tại trận đấu tứ kết giải bóng bàn vô địch thế giới giữa tay vợt Hausreich và Michael Mays. Ở trận đấu này thì Hausreich hoàn toàn chiếm ưu thế trước Michael Mays và anh đã dẫn trước với tỷ số ván là 3-0 và 9-5 ở set thứ tư. Chỉ cần giành 2 điểm nữa thôi thì Hausreich đã có mặt ở bán kết năm ấy. Và một trong những chuyện hy hữu nhất của bóng bàn thế giới đã xảy ra vào thời điểm đó. Michael hoàn toàn bất lực trước Hausreich và đúng lúc điểm số 9-5 ấy, anh đã rơi vào tình huống lớp bóng bổng. Có thể vì bất lực và biểu diễn, hoặc cũng có thể không còn một cái lựa chọn nào khác. Tuy nhiên, Hausreich đã không thể kết thúc được trận đấu đó. Mays không những thắng điểm số đó mà còn bắt đầu cho cuộc lội ngược dòng thần thánh nhất trong lịch sử bóng bàn. Tiếp tục là những pha lớp bóng bổng khác và Hausreich đã không thể xuyên thủng được Mays. Anh chọn cho mình những quả đánh rất mạnh nhưng hoàn toàn không hề hiệu quả trước hệ thống phòng thủ của Mays. Mays đã vượt qua Hausreich với chiến thắng chung cuộc 4-3 và để lại trong lòng Hausreich một vết thương có lẽ đến bây giờ vẫn chưa lành. Hausreich đã có thể xử lý tốt hơn nhiều nếu như anh ấy sử dụng chiến thuật mà chúng ta đề cập đến ngày hôm nay. Rồi, giờ mình sẽ bắt đầu cùng nhau tìm hiểu cái chiến thuật biến hóa lực và điểm rơi này là cái gì nha. Bây giờ chúng ta sẽ áp dụng phương pháp mắt thấy, chân di, tay lăn. Bạn nào mà chưa biết về phương pháp này thì có thể xem lại tập 1 của 5 phút bí thuật bóng bàn nha. Mình để link trên bài viết luôn cho các bạn dễ tìm. Số 1, mắt thấy. Quan sát được vị trí của đối phương, đứng xa bàn bao xa và ở bên trái hay bên phải so với trung tâm của cái bàn. Quan sát điểm rơi của bóng về phía mình. Chọn được điểm chiến thuật là điểm mà đối thủ bắt buộc phải di chuyển. Tìm thấy điểm chết của đối thủ. Điểm chết là điểm mà đối thủ để lộ sơ hở khi phải di chuyển để cứu bóng lúc mà chúng ta đánh cái điểm chiến thuật. Ok, đó là về phần mắt thấy nha các bạn. Các bạn có thể thấy ở tình huống này thì tay vợt Warner đã thực hiện hoàn hảo việc quan sát và đưa ra quyết định xử lý. Ông đã thấy được Saif đang ở vị trí khá xa, khoảng 4 mét so với bàn và chết về bên trái. Điểm đánh chiến thuật chính là hết góc phải nhưng với lực nhẹ để kéo hết bộ chân của Saif di chuyển cứu bóng. Sau khi cứu quả bóng đó thì điểm chết của Saif đã lộ ra hết trên bàn. Thế là Warner chỉ việc điền vào chỗ trống mà thôi. Về cách di chuyển như thế nào thì các bạn có thể xem lại tập 1. Ok, tới bước thứ 2 nha, đó là phần chân di. Sau khi mắt phán đoán được điểm rơi thì chân sẽ di chuyển đến điểm đón bóng càng sớm càng tốt, vì sẽ có nhiều thời gian hơn để xử lý bóng. Và để mà di chuyển như thế nào thì các bạn có thể xem lại tập 2. Ok, đến phần tiếp theo đó là tay lăn. Khi đã quyết định chọn kỹ thuật và điểm đánh thì tay lăn sẽ thực hiện kỹ thuật chính xác cho quả đánh chiến thuật đó. Quả đánh này tùy vào vị trí mà mình di chuyển đến mà các bạn có thể dùng kỹ thuật phù hợp. Ví dụ nếu ở xa so với điểm rơi của bóng thì dùng quả đánh nhẹ chờ bóng ra. Còn nếu ở gần vị trí bóng thì có thể đánh demi hoặc là chop block, tùy bạn lựa chọn. Dùng kỹ thuật tay điều bóng chính xác và biến hóa nhịp đánh sẽ tối ưu cho cái cú đánh của các bạn. Ví dụ các bạn có thể nhìn cách xử lý của Marlin. Anh đã chọn vị trí quá đẹp và thực hiện quả đánh dummy nhẹ và nhịp đánh rất sớm để đưa vào vị trí rất khó cho đối thủ. Warner cũng đã chọn một cái vị trí tuyệt vời. Anh đã dùng kỹ thuật trái để đưa quả bóng về bên phần bất lợi của đối phương và sau đó lại liên tục đưa những cái quả bóng về những cái điểm chiến thuật. Và thế là những cái điểm yếu của đối phương đã lộ ra, những cái điểm chết của đối phương đã lộ ra và phần còn lại đơn giản hơn nhiều, phải không các bạn? Rồi, tóm tắt lại nha. Để đối phó với rơi lớp bóng bổng hiệu quả tức thì chúng ta sẽ áp dụng chiến thuật biến hóa lực và điểm rơi theo các bước sau. Chiến thuật này gồm quan sát được vị trí của đối phương, xác định được điểm sơ hở của đối phương, di chuyển đến đúng vị trí đón bóng càng sớm càng tốt, chọn quả đánh chiến thuật và kết thúc vào điểm chết của đối phương.
Ok, vậy là chúng ta đã đi hết tập chống rơ lớp bóng bổng bằng chiến thuật biến hóa lực và điểm rơi. Hy vọng chiến thuật này sẽ giúp các bạn đối phó với những quả bóng bổng khó chịu. Ở tập tiếp theo thì chúng ta sẽ tìm hiểu về một kỹ thuật rất thú vị để đối phó với rơ lớp bóng bổng hiệu quả tức thì. Đó là kỹ thuật chop block. Hấp dẫn quá phải không các bạn? Rồi, giờ thì tạm biệt mọi người nhé. Hẹn gặp lại vào 19 giờ tối thứ Bảy tuần sau trên kênh Yeah Ping Pong All About Table Tennis. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.